Mô hình nuôi lươn không bùn trong bể xi măng tối ưu nhất, bí quyết làm giàu. Chào bà con ta thường phân vân, làm sao để bà con có thể làm giàu từ nghề nuôi lươn trong bể xi măng? Bí quyết nào giúp bà con làm giàu từ nghề này? Làm sao nuôi lươn lớn nhanh, hiệu quả và mang lại giá trị kinh tế cao? Có rất nhiều câu hỏi mà bà con ta muốn được giải đáp, đúng không? Sau đây bạn của nhà nông sẽ hướng dẫn chi tiết cho bà con cách thiết kế bể nuôi tối ưu dựa trên tập tính của lươn, xây dựng quy trình chăn nuôi hiện đại và chia sẻ những bí quyết từ kinh nghiệm thực tế cũng như nghiên cứu chuyên gia để đạt năng suất cao nhất, giúp bà con thu lãi hàng trăm triệu đồng mỗi năm. Hiểu biết tập tính của lươn để thiết kế bể nuôi tối ưu. Lươn đồng, Monopterus albus, từ lâu đã là một loại thủy sản đặc sản, không chỉ thơm ngon, bổ dưỡng mà còn mang lại giá trị kinh tế cao. Với nhu cầu tiêu thụ lươn ngày càng tăng, mô hình nuôi lươn không bùn trong bể xi măng đang trở thành lựa chọn lý tưởng cho bà con muốn làm giàu từ nghề nuôi trồng thủy sản. Để nuôi lươn hiệu quả, bà con cần hiểu rõ tập tính sinh học của loài lươn, từ môi trường sống, thời kỳ phát triển, đến hoạt động sinh sản và tăng trưởng. Dựa trên những đặc điểm này, chúng ta sẽ thiết kế bể xi măng sao cho phù hợp nhất. Tập tính sinh học của lươn. Môi trường sống. Lươn là loài thủy sản nước ngọt, thích sống ở môi trường nước sạch, ít ánh sáng và có nơi trú ẩn như hang hốc, cỏ hoặc giá thể. Lươn thường chui rúc, ẩn mình vào ban ngày và hoạt động mạnh vào ban đêm. Thời kỳ phát triển. Lươn có tốc độ tăng trưởng nhanh trong 6 đến 8 tháng đầu, đạt kích cỡ thương phẩm 150 đến 250 g trên một con sau 8 đến 12 tháng, tùy vào điều kiện nuôi và thức ăn. Hoạt động sinh sản. Lươn sinh sản tự nhiên trong môi trường nước ngọt, thường vào mùa mưa, tháng 4 đến tháng 8. Lươn cái đẻ trứng và lươn được xây tổ bằng bọt để bảo vệ trứng. Tuy nhiên, trong nuôi thương phẩm, bà con chủ yếu mua lươn giống từ các trại uy tín. Tập tính ăn uống. Lươn là loài ăn tạp, thích thức ăn tươi sống như cá tạp, trùn quế, ốc hoặc thức ăn công nghiệp có độ đạm cao 35 đến 44%. Lươn ăn mạnh vào buổi tối, chiếm khoảng 80% lượng thức ăn trong ngày. Thiết kế bể xi măng tối ưu. Dựa trên tập tính của lươn, bể nuôi xi măng cần được thiết kế để tạo môi trường sống lý tưởng, giúp lươn phát triển nhanh, ít bệnh tật và dễ quản lý. Dưới đây là các tiêu chí thiết kế. Kích thước bể. Diện tích từ 4 đến 6 m² trên một bể cho hộ nhỏ, hoặc 10 đến 20 m² trên một bể cho hộ nuôi lớn. Bể nhỏ giúp dễ quản lý, bể lớn phù hợp với nuôi quy mô công nghiệp. Chiều cao 0,8 đến 1 m, đảm bảo lươn không bò ra ngoài. Thành bể phải trơn láng, lát gạch men hoặc xi măng mịn để tránh lươn bị chảy xước. Độ sâu nước, duy trì mực nước 20 đến 40 cm, đủ để lươn bơi lội và ẩn mình. Hệ thống cấp và thoát nước. Đáy bể thiết kế nghiêng 2,5 đến 5 cm về phía cống thoát để dễ vệ sinh. Lắp ống cấp nước và ống thoát nước chủ động, đảm bảo thay nước 1 đến 2 lần trên một ngày. Có thể lắp thêm bể lọc nước riêng, diện tích 10 đến 20% bể nuôi để tái sử dụng nước, giảm chi phí và ô nhiễm môi trường. Giá thể trú ẩn. Lươn thích chui rúc nên trong bể cần bố trí giá thể như dây ni lông buộc thành chùm, phên tre, ống nhựa hoặc trà rào, cây đậu xanh, cỏ khô. Giá thể chiếm 30 đến 50% diện tích bể, treo cách đáy 10 đến 15 cm để dễ vệ sinh. Trên mặt nước, thả bèo tây hoặc lục bình, 1/3 diện tích bể để tạo bóng mát và giữ nước mát, giúp lươn thoải mái. Mái che và môi trường. Lươn không ưa ánh sáng, nên bể cần có mái che, tôn, bạt hoặc dàn cây leo để tránh nắng trực tiếp và ổn định nhiệt độ. Nhiệt độ nước duy trì 25 đến 30 độ C, pH từ 7 đến 8, oxy hỏa tan lớn hơn 3 mg trên 1 lít. Có thể lắp cảm biến điện tử để kiểm soát các thông số này trong mô hình hiện đại. Công nghệ tuần hoàn, RAS. Để tối ưu hóa, bà con có thể áp dụng công nghệ tuần hoàn, tái sử dụng 100% nước, chỉ bổ sung nước hao hụt. Hệ thống bao gồm bể lọc cơ học, loại bỏ chất thải rắn, lọc sinh học, giảm ammoniac và thiết bị khử khuẩn UV. Theo nghiên cứu, mô hình RAS giúp tỷ lệ sống đạt 99% và tăng trưởng 3 đến 5% trọng lượng trên một ngày. Chi phí xây bể. Một bể 6 m², lát gạch men, có mái che và hệ thống ống nước, chi phí khoảng 10 đến 15 triệu đồng. Nếu áp dụng công nghệ RAS, chi phí ban đầu tăng thêm 20 đến 30 triệu đồng trên một bể nhưng tiết kiệm nước và công chăm sóc về lâu dài. Quy trình chăn nuôi lươn không bùn hiện đại. Dựa trên tập tính của lươn và kinh nghiệm thực tế, dưới đây là quy trình chi tiết nuôi lươn không bùn trong bể xi măng, kết hợp công nghệ hiện đại để đạt hiệu quả cao nhất. Bước 1. Chuẩn bị bể nuôi.
Vệ sinh bể. Bể mới, rửa sạch, ngâm nước 7 đến 10 ngày để loại bỏ mùi xi măng. Sát khuẩn bằng vôi nông nghiệp 1 kg trên 10 m2 hoặc thuốc tím 2 đến 3 g trên 1 mét khối nước, sau đó xả sạch. Bể cũ, sau vụ nuôi, tháo cạn nước, chà rửa sạch, phơi khô 4 tuần để diệt mầm bệnh. Bố trí giá thể, treo dây ni lông, phên tre hoặc ống nhựa như mô tả ở trên. Đảm bảo giá thể không quá dày để dễ vệ sinh. Kiểm tra nước, nguồn nước phải sạch, nước giếng, nước mưa, không chứa kim loại nặng. Để lắng nước 12 đến 24 giờ trước khi cấp vào bể. Bước 2. Chọn và thả lươn giống. Chọn giống. Lươn giống nên mua từ trại uy tín, ưu tiên lươn giống nhân tạo, đã thuần hóa, dễ thích nghi. Kích cỡ 30 đến 40 con trên 1 kg, màu vàng sẫm, bơi nhanh, không chảy xước. Tránh mua lươn tự nhiên vì khó thuần hóa, tỷ lệ hao hụt cao, 30 đến 70%. Xử lý trước khi thả. Tắm lươn bằng nước muối 2 đến 3% trong 5 đến 10 phút để diệt khuẩn và ký sinh trùng. Nếu lươn tự nhiên, nuôi thuần trong bể riêng, mật độ 3 đến 5 kg trên 1 m2, trong 5 đến 7 ngày, thay nước 1 đến 2 lần trên 1 ngày. Mật độ thả. Giai đoạn đầu, 80 đến 160 con trên 1 m2, khoảng 2 đến 4 kg trên 1 m2. Khi lươn lớn, 3 đến 4 tháng, giảm mật độ còn 20 đến 25 con trên 1 m2 để tránh cắn nhau. Nuôi thương phẩm, 150 đến 300 con trên 1 m2 nếu áp dụng công nghệ GASX và quản lý tốt. Bước 3. Chăm sóc và quản lý. Thức ăn, loại thức ăn. Kết hợp thức ăn tươi, cá tạp, trùn quế, ốc bươu vàng và thức ăn công nghiệp, độ đạm 35 đến 44%. Tỷ lệ 80% thức ăn tươi, 20% cám công nghiệp. Lượng thức ăn 3 đến 7% trọng lượng đàn trên một ngày, chia 2 lần, 80% vào 18 đến 19 giờ, 20% vào 6 giờ sáng. Cách cho ăn: rải thức ăn trên sàng tre 0,8 x 1 mét hoặc lưới để dễ kiểm soát lượng ăn và vệ sinh. Bổ sung dinh dưỡng, thêm vitamin C, men tiêu hóa định kỳ 2 đến 3 lần trên 1 tháng để tăng sức đề kháng. Quản lý nước. Thay nước 1 đến 2 lần trên 1 ngày, mỗi lần 30 đến 50% thể tích bể. Nhiệt độ nước mới không chênh lệch quá 3 độ C so với nước cũ. Kiểm tra pH 7 đến 8, oxy hòa tan lớn hơn 3 mg trên 1 lít, amoni nhỏ hơn 0,5 mg trên 1 lít bằng bộ test nước. Nếu dùng công nghệ RAS, hệ thống tự động lọc nước, chỉ cần bổ sung nước hao hụt 5 đến 10% trên một ngày. Phân cỡ. Sau 1 đến 2 tháng, lươn bắt đầu phân đàn. Tách lươn nhỏ ra bể riêng để tránh cắn nhau, đảm bảo kích cỡ đồng đều. Phân cỡ sau 30 ngày, giữ mật độ 20 đến 25 con trên 1 m2 ở giai đoạn cuối. Bước 4. Phòng và trị bệnh. Phòng bệnh. Sát khuẩn bể trước khi thả giống. Tắm lươn giống bằng nước muối. Định kỳ 15 đến 20 ngày trên một lần, dùng thuốc tím 2 đến 3 g trên 1 mét khối hoặc iốt 1 đến 1,5 g trên 1 mét khối, tạt đều bể để diệt khuẩn. Giữ nước sạch, vớt thức ăn thừa sau 2 giờ cho ăn. Bệnh thường gặp và cách trị. Bệnh đường ruột, hậu môn sưng đỏ, do ký sinh trùng. Trị bằng thuốc tím 2 đến 3 g trên 1 mét khối hoặc iốt 1 đến 1,5 g trên 1 mét khối, tạt bể. Bệnh nấm, đốm trắng trên da. Tắm lươn bằng nước muối 3% trong 10 phút, kết hợp thay nước sạch. Bệnh sốt xuất huyết đường ruột, giảm mật độ nuôi, thay nước thường xuyên, bổ sung kháng sinh, theo hướng dẫn bác sĩ thú y. Lưu ý, quan sát lươn hàng ngày. Nếu thấy lươn bơi thẳng đứng, đầu nhô lên mặt nước, cần thay nước ngay vì nước bị ô nhiễm. Bước 5. Thu hoạch. Thời điểm thu hoạch. Sau 6 đến 8 tháng, lươn đạt 150 đến 250 g trên một con, hoặc 10 đến 12 tháng, 3 đến 4 con trên 1 kg. Cách thu hoạch. Tháo bớt nước, còn 5 đến 10 cm, dỡ giá thể ra ngoài để tránh làm lươn chảy xước. Dùng vật bắt lươn, thu vào buổi sáng khi trời mát để lươn khỏe mạnh. Chuẩn bị trước khi bán. Cho lươn nhịn ăn 1 ngày trước khi thu hoạch để sạch ruột. Kiểm tra chất lượng lươn, đảm bảo không tồn dư kháng sinh hoặc chất tăng trọng. Năng suất, mật độ 150 con trên 1 m2, 15 đến 20 kg trên 1 m2 cho một vụ. Mật độ cao, 300 con trên 1 m2, công nghệ RAS, từ 40 đến 60 kg trên 1 m2 cho một vụ. Bí quyết nuôi lươn thành công từ kinh nghiệm thực tế và nghiên cứu chuyên gia.
Dựa trên kinh nghiệm của những người nuôi lươn thành công và nghiên cứu từ các chuyên gia nông nghiệp, dưới đây là những bí quyết giúp bà con đạt hiệu quả kinh tế cao nhất. Kinh nghiệm thực tế. Anh Trần Văn Quang, Ninh Bình. Với trang trại 3.600 m², anh Quang thiết kế bể nửa chìm nửa nổi, lắp thiết bị giám sát từ xa để kiểm soát nhiệt độ, pH và oxy. Anh chọn lươn giống Cần Thơ, thả cuốn chiếu, mỗi bể thường cách nhau 2 tháng để thu hoạch luân phiên, tránh cung vượt cầu. Kết quả, thu 2 tấn lươn thương phẩm và 10 vạn lươn giống mỗi năm, lãi 300 triệu đồng. Anh Phạm Văn Tài, Ninh Bình. Tự nhân giống lươn, cung cấp lươn giống chất lượng cao cho bà con. Anh nhấn mạnh tầm quan trọng của nguồn nước sạch và thức ăn tươi, giúp tỷ lệ sống đạt 90%. Anh Đặng Minh Hiệp, Bình Thuận. Kết hợp nuôi lươn với nuôi cá trê, tận dụng thức ăn thừa từ bể lươn để nuôi cá, giảm chi phí và ô nhiễm. Anh đạt lợi nhuận 40.000 đồng trên 1 kg lươn. Anh Lê Văn Đức, Hà Tĩnh. Sử dụng giun quế và lòng đỏ trứng gà làm thức ăn bổ sung, giúp lươn tăng trưởng nhanh, thịt dai, giá bán cao, 120 đến 150.000 đồng trên 1 kg. Mỗi bể 5 m² lãi 20 triệu đồng trên một năm. Nghiên cứu chuyên gia. Viện Nghiên cứu Nuôi trồng Thủy sản 2. Mô hình nuôi lươn bằng công nghệ RAS đạt tỷ lệ sống 99%, tăng trưởng 3 đến 5% trọng lượng trên một ngày, rút ngắn thời gian nuôi 2 tháng so với truyền thống. Hệ thống lọc sinh học và khử khuẩn ủy viên giúp kiểm soát chất lượng nước tối ưu. Trung tâm khuyến nông Bà Rịa Vũng Tàu đề xuất chọn lươn giống nhân tạo, thuần hóa 3 đến 5 ngày trước khi thả và sử dụng sàn ăn 30 x 30 cm để quản lý thức ăn hiệu quả. Hội nông dân Châu Phú, An Giang. Nuôi lươn không bùn giúp rút ngắn thời gian nuôi từ 12 tháng xuống 6 đến 8 tháng, tăng hiệu quả kinh tế gấp 5 đến 6 lần so với nuôi truyền thống. Bí quyết thành công. 1. Chọn giống chất lượng. Lươn giống nhân tạo từ trại uy tín, kích cỡ đồng đều, không bị chai lươn, nuôi lâu không lớn. 2. Quản lý nước nghiêm ngặt. Thay nước thường xuyên hoặc dùng công nghệ RAS để giữ nước sạch, giảm bệnh tật. 3. Phân cỡ đều đặn. Tách lươn nhỏ ra bể riêng mỗi 30 ngày để tránh cắn nhau, đảm bảo đồng đều kích cỡ. 4. Kết hợp thức ăn. Dùng thức ăn tươi, trùn quế, cá tạp và cám công nghiệp, bổ sung vitamin để lươn khỏe mạnh. 5. Nuôi cuốn chiếu. Thả giống cách nhau 1 đến 2 tháng để thu hoạch luân phiên, tránh dư cung. 6. Áp dụng công nghệ. Sử dụng cảm biến, hệ thống lọc nước và giám sát từ xa để giảm công lao động và tăng hiệu quả. Hiệu quả kinh tế và lợi ích của mô hình. Mô hình nuôi lươn không bùn trong bể xi măng mang lại nhiều lợi ích vượt trội so với nuôi truyền thống. Hiệu quả kinh tế. Chi phí đầu tư, xây 10 bể, 6 m² trên một bể, khoảng 100 đến 150 triệu đồng. Lươn giống, thức ăn và chăm sóc thêm 50 đến 100 triệu đồng trên một vụ. Doanh thu, với năng suất 15 đến 20 kg trên 1 m², 10 bể, 60 m² cho 900 đến 1.200 kg lươn. Giá bán 120 đến 150.000 đồng trên 1 kg, doanh thu 108 đến 180 triệu đồng trên một vụ. Lợi nhuận, sau trừ chi phí, lãi 50 đến 100 triệu đồng trên một vụ, 6 đến 8 tháng, tương đương 100 đến 200 triệu đồng trên một năm. Với công nghệ RAS, lợi nhuận có thể tăng 20 đến 30%. Lợi ích khác. Dễ quản lý, ít tốn diện tích, phù hợp với hộ gia đình. Giảm ô nhiễm môi trường nhờ không dùng bùn. Lươn sạch, ít bệnh, đáp ứng nhu cầu thị trường về thực phẩm an toàn. Có thể kết hợp nuôi cá, trồng rau để tận dụng nước thải, tăng thu nhập. Nuôi lươn không bùn trong bể xi măng không chỉ là một mô hình kinh tế hiệu quả mà còn là cơ hội để bà con làm giàu trên chính mảnh đất quê hương. Với thiết kế bể tối ưu, quy trình chăm sóc khoa học và áp dụng công nghệ hiện đại, bà con có thể đạt năng suất 40 đến 60 kg trên 1 m², thu lãi hàng trăm triệu đồng mỗi năm. Quan trọng nhất, hãy bắt đầu từ quy mô nhỏ, học hỏi kinh nghiệm từ những người đi trước và không ngừng cải tiến kỹ thuật để đạt hiệu quả cao nhất. Một vài lời nhắn nhủ cho bà con cần chú ý. Thứ nhất, tìm hiểu thị trường tiêu thụ trước khi nuôi để đảm bảo đầu ra ổn định. Thứ hai, tham quan các mô hình thành công như anh Quang, anh Tài, anh Đức để học hỏi thực tế. Thứ ba, liên hệ trung tâm khuyến nông hoặc hội nông dân địa phương để được tập huấn kỹ thuật và hỗ trợ giống, vốn. Chúc bà con thành công với mô hình nuôi lươn không bùn, biến giấc mơ làm giàu thành hiện thực. Nếu có thắc mắc, hãy để lại câu hỏi để chúng tôi hỗ trợ nhé. Nếu thấy hay, bà con hãy cho bạn của nhà nông một like, chia sẻ và đăng ký ủng hộ kênh nhé. Cảm ơn bà con đã theo dõi, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.